Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Cửa hàng cầm đồ của tôi không bao giờ nhận vàng bạc, nhưng kinh doanh lại vô cùng phát đạt. Bởi vì tiệm cầm đồ của tôi có một quy tắc cũ. Bảo vật chỉ có thể nhận đủ loại đồ âm tà. Ví dụ như quỷ đầu đạo trong tay, đồng tiền được ngậm trong miệng người chết. Những thứ âm tà này chỉ cần từ tay ta buôn bán có thể biến máu thành báu vật, thăng quan phát tài, thậm chí nghịch thiên đổi mệnh. Nhưng kể từ khi ông tôi mất tích, cửa hàng cầm đồ của tôi chưa bao giờ có khách. Cho đến hôm nay, bầu không khí hiu quạnh này bị một cô gái phá vỡ. Xin hỏi đây có phải là tiệm cầm đồ Tà Tự Hiệu phải không? Đúng vậy, đây chính là Tà Tự Hiệu. Xin hỏi tôi có thể giúp gì cho bạn không? Tốt quá, ông chủ cửa hàng có ở đây không? Tôi muốn làm đồ. Cô gái ơi, có biết ông tôi? Tôi không biết. Tôi là Tạ Giao, danh thiếp là do người lớn tuổi trong nhà đặt, bảo tôi nhất định phải tìm được chủ cửa hàng Lục Lão. Xin lỗi, ông tôi không có ở đây. Tên tôi là Tiểu Phàm, là chủ cửa hàng hiện tại. Cô Tạ muốn làm thứ gì thì cứ nói cho tôi biết. Khi nào chủ cửa hàng ông Lục về? Tiền không phải là vấn đề. Cô Tạ, ông tôi sẽ không về trong thời gian ngắn. Cô muốn làm gì thì cứ nói với tôi, đều giống nhau cả thôi. Ông tôi hiểu, tôi cũng hiểu, thật như vậy sao? Cô Tạ, gần đây có lẽ cô mệt mỏi và đuối sức, thường xuyên gặp ác mộng, và cảm giác của bạn trở nên tê liệt, khó cảm nhận được nóng lạnh. Ngay cả khi uống nước sôi vừa đun sôi, khó cảm nhận được món súp. Làm sao anh biết được? Cô Tạ đừng trách tôi nói thẳng. Nếu tiếp tục như thế này, tôi sợ không quá 3 ngày, cô sẽ mắc bệnh cực kỳ nặng. Chỉ 3 ngày. Anh chắc chứ? Cô Tạ, nếu cô không tin tôi, cô có thể rời đi, cửa hàng cầm đồ của chúng tôi không bao giờ nhờ cầu xin người bán. Những gì tôi muốn làm là ở bên trong. Từ khi mang theo thứ này, cơn ác mộng của tôi bắt đầu. Đây là thứ gì? Cô Tạ, cô có chắc là thứ này ảnh hưởng đến cô không? Tôi rất chắc chắn. Kể từ khi tôi mang theo thứ này, mỗi tối đều mơ cùng một cơn ác mộng. Đó không phải là mơ, mà nó là thực tế. Trong mơ có một cái rất mơ hồ, rất giống bóng người đứng ở bên giường tôi, cứ nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi rất sợ, nhưng tôi không thể di chuyển, cũng không thể phát ra âm thanh. Cho nên anh Lục, anh có thể cho tôi biết chính xác thứ này là gì không? Tại sao nó lại quấy rầy tôi? Xin lỗi cô, tôi không thể giúp cô. Tại sao? Bởi vì cô đang nói dối. Những gì bên trong này không phải là đồ tà. Nếu anh không thể giải thích cái đồ tà này, có thể thừa nhận, không cần phải dùng cái cớ vô lý này. Cô Tạ, đây là những gì cô muốn làm. Không đúng, đó rõ ràng là một chiếc vòng cổ, sao lại thành tóc? Cô Tạ, nếu cô không nói dối, vậy thì chỉ có một khả năng khác. Khả năng gì? Bạn đã bị tà vật che mắt, sẽ nhìn lầm đồ vật, thứ đó biết hôm nay cô sẽ xử nó. Vậy tôi phải làm gì? Cô có thể dẫn tôi về nhà để lấy nó không? Có, nhưng tôi có một điều kiện. Sau khi hoàn thành, tôi muốn gặp người đã cho bạn tấm danh thiếp này. Không thành vấn đề, cô Tạ. Có thể đi. Đây là nhà tôi thích sạch sẽ, ngoại trừ bảo mẫu, bình thường chỉ có mình tôi. Tiểu thư, cô đã về. Cô đừng quan tâm đến con có việc quan trọng. Ở đây, thứ này lạnh thấu xương, và trên mỗi hạt đều có chữ ký, khắc một biểu tượng kỳ lạ. Trong mơ hồ có khí đen. Kết cấu này, âm khí này, đây là vòng cổ xương người. Cái gì làm từ xương người? Đúng vậy, mật tông có một loại đồ trang sức gọi là gabaler. Nó được làm từ hộp sọ hoặc xương thẳng của một nhà sư cao cấp. Nhưng gabaler không phải ai cũng có thể đeo được, người bình thường không chịu nổi. Rất ít người sẽ sưu tầm loại này tà môn này. Cô Tạ, sao cô lại mua những thứ như vậy? Tôi nói tôi không biết, anh có tin không? Tôi không thể nhớ được chiếc vòng cổ đến từ đâu, nhưng tôi có thể khẳng định tuyệt đối không phải tôi mua. Tôi không thích những thứ này. Tất nhiên rồi, tà vật nó không chỉ có thể mê hoặc mắt người ta, nó cũng có thể ảnh hưởng đến trí nhớ của con người. Cho nên bộ vòng cổ này là gabaler, không phải. Ly lạ ở chỗ, vòng cổ gabaler không khắc chữ. Trên mỗi hạt trong chuỗi vòng cổ của cô, tất cả đều khắc. Khắc cái gì? Có ý nghĩa gì không? Tôi không hiểu. Giống như một số loại phù văn, tổng cộng có 49 hạt. Không biết có ý nghĩa đặc biệt nào không? Vậy anh có thể nhận việc này không? Đây là một thứ tà vật. Tà vật tốt, đương nhiên có thể nhận. Chỉ là trực tiếp lấy vòng cổ đi, không thể giải quyết bất kỳ vấn đề nào. Tìm hiểu chính xác chiếc vòng cổ này là gì, để kê đúng thuốc, giải quyết cơn ác mộng của cô Tạ.
Tôi làm thế nào để có thể phối hợp với anh? Nếu không phiền, tôi sẽ ở lại một đêm để quan sát, tìm hiểu xem chiếc vòng cổ này bị làm sao. Vậy thì quá tốt rồi. Nếu có nhiều người, thứ đó sẽ không xuất hiện nữa. Vòng cổ không di chuyển. Chẳng lẽ tôi nhìn nhầm rồi? Mài dao, âm thanh mài dao này rõ ràng là vang lên trong phòng ngủ chính. Ở đây chỉ có hai người là tôi và Tạ Dao. Giường trống không? Tạ Dao mất tích rồi. Vòng cổ xương người cũng biến mất rồi. Sẽ không có gì xảy ra chứ? Cô Tạ. Bất kể cô Tạ muốn làm gì, phải làm cho cô ấy dừng lại. Phòng ngủ chính không có, vậy là chạy xuống lâu rồi. Cô ấy đang nói gì trong gương? Không thể quan tâm nhiều như vậy nữa. Kịp thời lấy đi cái con dao trong tay cô ấy trước. Bọn chúng muốn lôi hồn của cô ấy ra. Hút hồn lực có thể hút đi tâm hồn của người ta. Mỗi một viên xương châu đều có thể chứa một oán hồn. Những bóng đen kia chính là hồn phách bị hút vào vòng cổ. Đây là một thứ hiếm có. Cô Tạ rốt cuộc đã đắc tội với ai? Thứ này quá hung hãn. Dao gỗ đào chỉ dùng một lần là mất tác dụng. Chỉ có thể trốn khỏi đây trước. Sau đó tôi cõng cô Tạ đi và chạy lên cầu thang. Một hơi chạy đến lối vào. Nhưng đúng lúc đó lại phát hiện cửa bị khóa. Cửa là từ bên ngoài, khóa ngược là ai khóa cửa? Trong biệt thự có 3 người. Trong khi đó, xương người đã lăn lên cầu thang rồi, như một cái bóng đầy ác ý. Nhanh chóng đến gần chúng tôi, nếu không ra được, vậy thì chỉ có thể liều một lần. Sau đó tôi cắn ngón giữa của mình nhỏ vào cho hương. Sau đó rắc cho hương lau máu xung quanh, tạo thành một vòng tròn. Quả nhiên người cốt trâu không dám vượt qua vòng hương hỏa. Hữu ích, tối nay muốn thu phục thứ này là không thể. Chỉ có thể cố gắng hết sức để kiên trì đến bình minh. Người đâu? Cô đang tìm tôi à? Đau đầu quá. Tôi lại nằm mơ. Cô Tạ, tôi có phải được cứu không? Tối qua hình như cô mơ thấy rất nhiều thứ. Chuyện gì đã xảy ra? Chiếc vòng cổ đó không phải là một chiếc vòng cổ xương người đơn giản, mà là một loại đồ vật xấu xa do con người cố ý tạo ra. Nó được gọi là lực hấp thụ, miễn là ai đó mang theo chiếc vòng cổ này, bóng ma bị tra tấn đến chết sẽ trút giận lên người mặc. Mỗi đêm sẽ đeo sự suy sụp tinh thần tra tấn. Khi đeo linh hồn không ổn định là khi hút hồn phách của nó vào vòng cổ. Nếu tôi không tìm thấy anh, tối qua có lẽ tôi đã chết không? Không, cô sẽ không chết. Ngươi sẽ trở thành một xác sống không có linh hồn. Chỉ nghe theo mệnh lệnh của chủ nhân chiếc vòng cổ. Chủ nhân của chiếc vòng cổ là ai? Người tặng vòng cổ? Tôi không thể chắc chắn. Nói chung, người chế tạo vòng cổ mới là chủ nhân của vòng cổ. Nhưng cũng sẽ có người ra giá để yêu cầu người khác làm một cái. Có lẽ tôi đã nhớ ra ai tặng chiếc vòng cổ rồi. Điều buồn cười là tôi và người đó không có thù hận sâu sắc. Thay vào đó, vài tháng nữa chúng ta sẽ kết hôn. Sắp kết hôn rồi. Cô hứa còn một chuyện muốn nói với cô. Nói đi, tối qua cô mộng du chạy vào tầng hầm. Khi tôi muốn gọi cô ra, cửa bị khóa từ bên ngoài. Khóa cửa? Hắn đang bị tôi nhốt. Tầng hầm, hắn đến nhà tôi 3 năm. Tôi đối xử tốt với cô ấy. Cô ấy ăn bên trong móc bên ngoài. Tiểu Phàm, cảm ơn anh. Anh không chỉ cứu mạng tôi, nói cho tôi thấy rõ bộ mặt của một số người. Cô Tạ, cô nặng lời rồi. Tôi đến đây để thu phục tà vật. Đây đều là công việc của tôi. Nếu có thể, bây giờ chúng ta hãy nói về giá của chiếc vòng cổ. Xin hỏi cô muốn làm như thế nào? Chết hay sống? Nếu có thể, tất nhiên tôi chọn đầu chết. Nhưng chiếc vòng cổ này sẽ không gây rắc rối cho anh sao? Không, tà vật mặc dù mạnh mẽ, nhưng chỉ cần tìm cách kiềm chế hắn là được rồi. Được. Vậy thì cứ như vậy đi. Tiểu Phàm, như tôi đã hứa với anh, sau khi xong việc, tôi sẽ đưa bạn đến gặp người lớn tuổi. Chỉ là tôi có một số việc phải giải quyết ngay bây giờ. Cho tôi xử lý xong nhất định sẽ thực hiện lời hứa. Tôi hiểu, cô Tạ rảnh thì liên hệ với tôi bất cứ lúc nào. Tiểu Phàm, mau giúp tớ. Cậu là... Tớ là Hổ Tử. Hổ Tử, tại sao cậu lại gầy như vậy?
Mỗi lần uống nước, tất cả đều phải đặt một lá bùa màu vàng vào cốc nước. Sau đó lá bùa màu vàng bốc cháy cho đến khi nước màu xanh biến thành nước màu vàng. Lại uống hết. Hóa ra cách đây không lâu, hắn mua một đồng xu cổ. Vốn tưởng đồng tiền là bảo bối, thực ra là một vật bồi táng. Sau đó, cậu ta bị nguyền rủa. Mỗi lần ăn cơm xong còn chưa đến 1 phút, khoảnh khắc tiếp theo sẽ nhổ hết thức ăn ra. Và cách duy nhất để chữa khỏi cho anh ta bây giờ chỉ là uống nước có bùa chú đã làm xong. Nhưng nước nổi cũng chỉ có thể duy trì được 3 ngày. 3 ngày nữa, hắn sẽ chết ngay lập tức. Chắc có lẽ cậu đã bị người khác lừa. Người bán có nói rõ với cậu nguồn gốc của đồng tiền này không? Ông ta chỉ nói một câu: đồng tiền này là đào từ mộ tổ tiên của mình. Không phải người bán đồ cổ đều nói vậy sao? Cho dù là đồ chôn cất, cũng không đến mức hung dữ như vậy. Thế giới đồ cổ phần lớn là đồ chôn cất. Trừ phi cái gì? Là đồng tiền ngậm trong miệng người chết. Tiểu Phàm, đồ vật này chắc là tà vật rồi. Cậu có thể thu thập nó. Nhận là có thể nhận, nhưng trước tiên phải giải quyết sự oán giận ở trên mới được. Nếu không cậu cũng sẽ chết. Vậy phải làm như thế nào? Uống cái này đi, cậu còn nghĩ tôi nôn không đủ dữ sao? Đây là bùa, có những tác dụng này. Bạn uống có lẽ còn có thể ăn cơm. Thật à? Có đồ tốt như vậy sao bạn không đưa sớm cho tôi? Thật hữu dụng, nhưng hiệu quả bù nước chỉ có thể duy trì trong 3 ngày. Tiểu phân đồng tiền này rốt cuộc là vật tà ác gì? Làm thế nào để đối phó? Đây gọi là tiền ma quỷ. Ý anh là sao? Một cà táp đặc biệt. Điều kiện để trở thành quỷ tiền rất nghiêm ngặt. Không phải chỉ là đào từ bên trong mộ là được. Thứ hai, người chết phải là một con ma chết đói. Để giải quyết con quỷ này, cần tìm mộ của quỷ chết đói. Việc này sao có thể? Tớ còn không biết người đó được chôn ở đâu. Làm sao có thể biết mộ hắn ở đâu? Yên tâm đi, tôi có cách. Ngày mai chúng ta sẽ đến làng nơi cậu có được đồng tiền trước, để phần còn lại cho tôi. Ông chủ của tôi lúc đó ở đầu phía tây của làng, thu hoạch ngũ cốc của gia đình. Chúng ta đi hỏi thăm thử. Nếu lão Vương Bát bán tiền đồng là người trong làng, chắc chắn có thể hỏi ra. Bác à, cho bọn con tìm một người. Cậu nói đi, trong làng chúng ta có một ông già, mặc một bộ quần áo vải đen dày cao su xanh lá cây. Người gầy gò, người già chẳng phải đều như vậy sao? Cậu nói một cái tên. Tôi không biết tên người đó, nhưng ông ta có một vết đen lớn trên cổ. Trên mu bàn tay cũng có rất nhiều đốm đen. Cậu hỏi người này làm gì? Chúng tôi tìm ông già đó mua đồ cổ. Lần trước ông ta bán cho bạn tôi 1 đồng tiền. Lúc đó chúng tôi có việc vội vàng đi, không kịp nhìn kỹ. Bây giờ mới quay lại hỏi. Các cậu không nhìn nhầm chứ? Thật là một ông già với những đốm đen trên người. Dù có cải trang, tôi cũng có thể nhận ra. Thật là đáng tiếc. Thôn Hoàng Giác sẵn sàng đặt những vật quý giá đó. Lấy ra bán đi. Bác ơi, bác có biết ông ta không? Người trong làng họ không thích giao du với người khác. Có một căn bệnh di truyền ở làng của họ. Chỉ cần người ta già đi thì sẽ có những đốm đen trên người. Nếu cậu không nhìn nhầm, đó chắc chắn là người của thôn Hoàng Giác. Thôn Hoàng Giác ở đâu? Ngay trên núi phía sau. Thật không ngờ. Ngày xưa có rất nhiều người đến làng họ thu thập đồ cổ. Họ đều không muốn, bây giờ lại chủ động lấy bảo vật để bán. Làng họ có kho báu gì? Rất nổi tiếng sao? Nghe nói có một ngôi mộ cổ. Bên trong có rất nhiều đồ quý giá. Nhưng bên trong là... Trước đây có rất nhiều kẻ trộm mộ liều mình. Có rất là nhiều người, một đi không trở lại. Chúng ta vẫn là trước tiên đến thôn Hoàng Giác xem một chút. Nếu muốn vào làng, đừng đi tay không. Người trong làng họ có tính khí kỳ lạ. Trước đây có rất nhiều người sưu tầm đồ cổ. Tất cả đều bị họ đuổi ra ngoài. Vậy chúng ta làm gì? Người trong làng thích ăn thịt nhất. Một ngày 3 bữa đều có thể ăn thịt. Chúng tôi gọi họ là làng ăn thịt. Chúng ta đây 100 năm trước từng xảy ra nạn đói. Nhà người khác không có cơm, nhưng làng họ đều có thịt để ăn. Các người mua ít thịt mang đi là được rồi. Các cậu là ai? Ông à, chúng tôi đến tìm người. Tìm ai? Là một ông lão. Hắn muốn bán đồ cổ cho chúng tôi, bảo chúng tôi đến nhận. Đến vội vàng, không có qua gặp mặt. Thì ra là 2 ông chủ. Chúng tôi thật sự chậm trễ. Đến nhà tôi ngồi trước đi. 2 ông chủ muốn mua gì? Nghe nói các bạn có một ngôi mộ cổ, bên trong có rất nhiều thứ tốt, nhưng thứ đó đều là người ngoài nói lung tung. Ngôi làng nhỏ như chúng ta đâu ra cổ mộ. Chỉ là có mấy cái.
Đồ vật cũ do tổ tiên chuyển lại. Chỉ cần là vật thật. Đồ cũ cũng được. Thật xin lỗi. Ông chủ nhỏ, đồ của tổ tiên, chúng tôi không nghĩ đến việc bán. Không biết ai nói với cậu về việc bán đồ cổ. Một ông lão, mặc quần áo vải đen, có một đốm đen lớn trên cổ. Làm thế nào để trông giống như lão tứ? Nhưng không thể nào. Lão tứ đã chết, cách đâu nửa tháng rồi. Sao có thể, tôi mới gặp ông ta vào tuần trước. Người chết chắc chắn không phải là ông ta. Đừng thấy chúng tôi đều có đốm. Trên cổ có nhiều đốm chỉ có lão tứ. Ảnh của anh ấy để ở nhà. Nếu không tôi sẽ dẫn các anh đến gặp anh ta. Là ông ta, lão tứ sợ là không nhịn được. Hắn vốn dĩ muốn bán những thứ mà tổ tiên chúng ta để lại. Tôi không đồng ý. Không ngờ, nhìn không nổi. Hai ông chủ nhỏ. Chúng tôi không ngờ anh ta chết mà vẫn không buông. Tiểu Phàm, việc này phải làm thế nào? Trưởng thôn, ông xem như vậy có được không? Chúng tôi đến mộ anh ấy để thắp hương. Xin ông ấy yên nghỉ, sau này đừng tìm chúng tôi nữa. Thật sự gây thêm rắc rối cho các cậu. Mộ của anh ta ở ngay sau làng. Đi vài bước là tới. Ngôi mộ này không đúng lắm. Có chuyện gì vậy? Xung quanh ngôi mộ này có rất nhiều giun đất. Bọn chúng không có phản ứng gì với những ngôi mộ này. Nghĩa là trong mộ không có hơi ẩm. Ngôi mộ trống rỗng. Cho nên dáng vẻ bị người ta nhìn thấy cùng một làng người đều là kẻ nói dối. Bọn họ sợ thảm lớn đến lão Vương Bát phiền phức. Cô y nói dối chúng ta lão Vương Bát đã chết rồi. Có vẻ như vậy. Nhưng họ trực tiếp nói lão từ kia không ở trong thôn. Không phải thuận tiện hơn sao? Tại sao phải tốn nhiều thời gian để xây một ngôi mộ? Còn đặc biệt là một cái bia ảnh. Tôi nghĩ họ thực sự đã làm một đám tang. Không phải để đối phó với chúng ta. Đám tang một ngôi mộ trống. Chắc đầu óc không có vấn đề gì đâu nhỉ. Tôi nghĩ thôn này có bí mật. Nhưng đó không phải là điều quan trọng nhất. Mục đích của chúng ta là giải quyết vết thương ma quỷ của cậu. Lấy được đất đầu mộ rồi rời đi. Ngươi cũng biết mộ của người chết đói ở đâu chứ? Đúng rồi. Chúng ta hãy lặng lẽ hành động vào ban đêm khi dân làng đang ngủ. Tòa nhà nhỏ này quá kỳ lạ. Chỉ có một cánh cửa, không có cửa sổ. Đây là nhà cho người chết. Không thể nhìn thấy ánh sáng, cho nên không thể có cửa sổ. Vậy thật sự là ngôi mộ cổ. Ông trưởng thôn kia của Nhiên đang nói dối. Tiểu Phàm có phải ở đây không? Chính là nó. Đây là mộ của quỷ chết đói. Chúng ta sẽ hành động trên mộ hắn. Hắn sẽ không gây chuyện chứ? Cho nên hành động nhanh lên. Hình như không phải là quỷ chết đói. Tình huống này là gì? Để anh ta yên, lấy xong đất mộ rồi nói sau. Tiểu Phàm, tôi phải tìm ra tên chết tiệt này có phải cố ý hại tôi không? Khe khẽ thôi. Tiền trừ trong miệng người chết cũng dám bán cho tôi. Ông có phải chán sống rồi? Tôi không biết. Tôi chỉ muốn thấy nó có giá trị. Muốn bán chút tiền để trốn thoát. Trốn thoát? Ý ông là sao? Ông không phải là người của làng này sao? Làm ơn thả tôi ra. Khi ra ngoài tôi sẽ cho các cậu tiền. Thời gian không kịp rồi. Qua 12 giờ là ngày giỗ của tổ tiên chúng ta. Ngày giỗ là ngày giỗ gì? Làm ơn, nếu không gặp phải các người cũng phải chết. Không nói rõ ràng, chúng tôi sẽ không thả ông. Người bị trói là ông. Không phải chúng tôi. Còn 2 tiếng nữa. Đủ để chúng ta rời khỏi ngọn núi này. Đây là bí mật của làng chúng tôi. Trưởng làng mỗi đêm sẽ để dân làng cùng nhau đi sửa một cái mộ. Sau đó từ dân làng chọn một ông già. Đêm ông già nhảy vào ngôi mộ đã đào xong. Những dân làng còn lại bắt đầu lấp đầy đất một cách điên cuồng. Nhìn thấy sắp bị chôn sống, nhưng thay vì chống cự, ngược lại còn cười ha hả. Như thể anh ta đã hoàn thành một nhiệm vụ. Loại chuyện mất lương tâm này các bạn cũng được. Không phải chúng tôi, là tổ tiên cũ. Họ đã làm điều đó. Nhưng nó lại kéo theo con cháu chúng ta. Miễn là chúng ta bắt đầu có những đốm đen trên cơ thể, không thể không muốn ăn thịt. Ăn rồi lại nôn. Còn tệ hơn cả cái chết. Dù sao thì năm nào cũng phải chết. Sau đó họ phát hiện, miễn là vào ngày mất, chọn một người để nhận sai và bồi táng cho tổ tiên. Những người khác sẽ không bị bệnh. Vì sự sống của mình, để tin vào phép thuật bẫy người sống. Triệu chứng của họ không phải là ma quỷ sao? Vậy chuyện đồng xu thì sao? Năm nay đến lượt tôi. Tôi không muốn chết. Tôi nghĩ đồng xu đó là đồ cổ. Ăn trộm, bán tiền, chạy càng xa càng tốt. Làm sao biết được, lại bị họ bắt về.
Tôi không biết đồng sẽ ảnh hưởng đến người khác. Miễn là các người thả tôi ra, cho dù là đánh hay mắng tôi đều thừa nhận. Ông đi giả vờ đi. Đây là thứ đã giết cả làng các ông. Ông dám nói là ông không biết, không nghĩ rằng khi bán đồng xu này, để người khác chịu tội cho ông thì ông sẽ bình an. Lão già chết tiệt này, ngươi còn là người không? Ngươi cố ý hại ta. Họ đến rồi. Thả tôi ra, tôi còn đường tắt. Tôi sẽ đưa các cậu xuống núi, nếu không họ cũng sẽ bắt các cậu. Bí mật của làng chúng tôi không thể để người ngoài biết. Ta sẽ sợ các người không chết. Hổ tử đừng bốc đồng. Rất nhiều hồn ma chết đói. Trong trường hợp phát điên, không phải hai người có thể chịu đựng được. Dẫn đường. Đứng lại, đứng lại. Làng ăn thịt của họ cũng chẳng khác là làng giết người. Hổ tử sao vậy? Quỷ đói của ông ta sắp lên cơn rồi. Nhanh chóng trói hắn lại. Tới hôm nay sẽ không lên cơn chứ? Chắc là không. Tác dụng của nước nổi có thể kéo dài 3 ngày. Hay là cậu cũng trói tôi đi. Tôi thà chết còn hơn đi ăn thịt người. Cậu còn có thể nghĩ như vậy, nghĩa là cậu còn tỉnh táo. Sẽ ổn thôi. Tên chết tiết này xử lý như thế nào? Sau khi giết con quỷ hắn cũng có thể trở lại bình thường. Nhưng không thể giết vào ban đêm. Nếu không những thứ bẩn thỉu sẽ đánh nhau với chúng ta. Phải đợi đến khi trời sáng. Tôi chôn con quỷ vào đất mộ. Sau đó rắc dầu ăn. Sau khi dầu làm ướt hết đất, đặt nó dưới ánh nắng mặt trời. Trong khoảnh khắc tiếp theo, khói đen bốc lên từ đất. Thành công rồi, điều này sẽ được giải quyết. Bây giờ tôi có thể đảm bảo 100% rằng cậu không sao. Vậy ông ta cũng sẽ không sao chứ? Đúng vậy. Mỗi khi một người đàn ông làm ăn, sẽ có một người đi chầu Diêm Vương, nhưng ông ta không bao giờ quan tâm. Ngược lại, kinh doanh càng ngày càng nhiều, nhìn người thân trước mắt, trở thành người thực vật. Hắn không thể làm gì được, khi anh ấy không biết phải làm gì. Quỳ trước mặt một thanh niên. Ông chủ Lục, làm ơn, hãy cứu gia đình tôi. Giám đốc Tô, xin vui lòng nói chi tiết. Gần đây có đụng chạm vào cái gì không? Cách đây không lâu, tôi đã thông qua một vị cao nhân huyền môn, xin mời một vị Phật tử đến từ một ngôi đền nào đó ở Nam Dương. Hiệu quả vô cùng kinh ngạc. Ngày hôm sau có một vụ làm ăn lớn đến cửa. Nhưng khi tôi ký xong hợp đồng, nhận được cuộc gọi từ nhà, mẹ già đột nhiên ngất xỉu nhập viện. Bác sĩ nói là bệnh tim. Khi công việc kinh doanh của tôi ngày càng nhiều, gia đình tôi cũng từng người một bị bệnh nặng. Không phải ung thư gan mà là tổn thương lá lách và ung thư phổi. Không phải miếu nào cũng bái được, không phải cái gì cũng có thể cầu Phật và không thể tùy tiền mời thần linh, một số vị thần không chính thống. Mặc dù hiệu quả tốt, nhưng cái giá phải trả cũng không bình thường. Người cao nhân đó không giải thích cho tôi đồng sao. Ông ấy hứa với tôi, miễn là không mở vải đỏ ra, không có bất kỳ tác dụng phụ nào. Khi tôi phát hiện ra bố mẹ tôi có vấn đề, người này không thể liên lạc được nữa. Tim, gan, lá lách và phổi cộng với thận. Không phải là 5 cơ quan của cơ thể con người sao? Tại sao những bộ phận này bị bệnh? Giám đốc Tô, xin hỏi là cách mấy ngày thì sẽ có một người xảy ra chuyện? 7 ngày, có chắc không? Rất chắc chắn. Lục Phi đến hít một hơi khí lạnh, bởi vì hắn nghĩ ra một khả năng. Nếu để cho tà vật thành công, em rằng không ai cứu được gia đình Tô. Chủ cửa hàng Lục, cậu hỏi vậy, có phải đã nhìn ra thứ gì? Lục Phi đang muốn trả lời, vừa nghe đột nhiên có một tiếng kêu lạ. Lão Trương, âm thanh gì vậy? Hình như là từ bên kia Phật đường truyền đến. Đại thiếu gia và Dương đại sư đang ở bên trong đi rồi. Sẽ không va chạm với tượng Phật chứ? Không phải bảo nó đừng hành động thô bạo sao? Đó là về sự an toàn của con trai của mình. Tô Lập Quốc lập tức đứng dậy, bước nhanh về phía Phật đường. Quản gia bối rối chạy lon ton theo sau. Đoàn người từng bước vội vã, vừa đến bậc thềm, cánh cửa nặng nề của Phật đường mở ra với một tiếng nổ. Có hai người ngã nhào ra ngoài. Chính là Tô Minh Hiên và Dương đại sư. Hai người mặt không có màu máu, mồ hôi lạnh, hình như bị sốc vô cùng. Trông bối rối, quản gia vội vàng giúp Tô Minh Hiên đứng dậy. Đại thiếu gia, cậu ổn chứ? Chuyện gì vậy? Vừa rồi Dương đại sư và Phật mẫu đấu pháp kết quả thế nào? Đại sư một kiếm đâm ra, đè nén mẹ Phật. Lời này vừa ra, mọi người ở đây đều mở to mắt. Lưu Phú Quý càng không muốn tin. Tên họ Dương đó thật sự giỏi như vậy.
Tô Lập Quốc lập tức quên mất Phật đường, nhìn thấy tượng Phật ngồi trên bàn. Vải đỏ vẫn che toàn thân, đâu có nửa điểm bị áp chế bộ dạng. Sư phụ Dương thế nào? Không dám lừa dối Tô Đồng. Tượng Phật Nam Dương này thật sự rất giỏi. Người Dương đại sư cố gắng hết sức mới tốt hơn một chút. Nhìn xem. Nhưng Dương tổng yên tâm, từ nay về sau vị Phật mẫu này không thể gây loạn nữa. Miễn là không mở phần màu đỏ trước, anh ấy sẽ chân thành chúc phúc cho gia đình Tô. Không chỉ làm cho công việc kinh doanh của ngài phát triển mạnh, làm cho con cháu nhà Tô thịnh vượng hơn. Chỉ là sự đàn áp không được xóa bỏ hoàn toàn sao? Kết quả này hắn không hài lòng. Nhưng nhìn thấy dáng vẻ chật vật của Dương đại sư, dường như chỉ có thể làm được đến mức này. Người nhà bị bệnh của tôi thì sao? Bệnh tình của họ sẽ không nặng thêm. Miễn là điều trị tốt, chắc chắn sẽ có ngày hồi phục và về nhà. Dương đại sư trả lời mơ hồ. Không thể thuyết phục được Tô Lập Quốc. Cậu Lục, cậu nghĩ sao? Lục Phi nhìn Dương đại sư. Cổ anh ta có một vết bầm dài, hình như bị cái gì đó bóp cổ, thật giống như đánh nhau. Lục Phi đang nhìn vào bức tượng mẹ Phật bên trong, cảm giác như tia sáng lạnh lẽo trước đó đã biến mất. Mẹ Phật không còn cho người ta một loại ma quái nữa, cảm giác kỳ lạ giống như biến thành một bức tượng thần bình thường. Chẳng lẽ Dương đại sư này thật sự áp chế mẹ Phật rồi sao? Dương đại sư, ông đấu pháp với tượng Phật, chắc là đã thấy mặt thật của nó rồi. Hắn trông như thế nào? Tôi đấu với anh ta từ xa, chưa thấy mặt thật. Thần môn đấu pháp, tâm trí có quyền, không phải đánh nhau. Cầm dao rìu vào người đánh lộn xộn. Dương đại sư không hổ là cao nhân. Tôi có một thắc mắc lớn nhất, muốn Dương đại sư giải đáp. Nói xem tại sao mẹ Phật kia không thể lộ mặt thật cho người ta thấy. Cho dù là cao nhân người đã tặng cho giám đốc Tô tượng Phật, hay là vị đại sư Dương đã giao đấu với mẹ Phật này, tất cả đều nhấn mạnh cùng một điểm, không thể mở vải đỏ. Tại sao mẹ Phật kia có gì mà không thể nhìn thấy? Thần linh Nam Dương có rất nhiều điều cấm kỵ, mỗi cái đều có sự cấm kỵ. Đây không phải là chuyện gì kỳ quái, nếu Dương đại sư đã đàn áp được tượng Phật. Còn chú ý nhiều như vậy làm gì? Không bằng mời Dương đại sư mở ra vải đỏ. Chúng ta hãy nhìn thoáng qua dung mạo thật của Phật mẫu. Cũng có thể giám đốc Tô trong lòng kiên định. Lời nói rơi xuống, ánh mắt của mọi người ở đây tất cả đều rơi vào người của Dương đại sư. Mới vừa rồi chỉ có hai người Dương đại sư và Tô Minh Hiên. Chuyện gì đã xảy ra ở Phật đường? Những người khác không biết. Tô Minh Hiên chỉ bất quá nhìn thấy hắn ra một kiếm mà thôi. Kết quả đấu pháp như thế nào còn không tận mắt nhìn. Lưu Phú Quý vui mừng trong lòng. Cậu Lục, cậu đưa ra một bài toán khó cho Lục đại sư rồi đấy. Nếu Dương đại sư không dám mở vải đỏ trước, có nghĩa là hắn không hề trấn áp được Phật mẫu. Nếu ông ta mở tấm vải đó, thì cậu Lục có cơ hội nhìn ra mẹ Phật rốt cuộc là cái ác gì. Vì vậy tìm cách để hoàn toàn thu phục nó. Dương đại sư, sao ngươi còn không nhúc nhích? Không phải là không dám đâu. Sao có thể? Ta nghe nói đại sư nổi tiếng ở Giang Thành Huyền Môn, không chỉ có năng lực cao, nhân cách cao quý, làm sao có thể làm ra hành động lừa đảo như bọn giang hồ. Hai người hát một người múa phúa phù đem họa. Dương đại sư treo lên. Dương đại sư ra mặt co giật. Đi cũng không được, không đi cũng không xong. Không nghe Dương đại sư nói sao? Vải đỏ là điều cấm kỵ, không thể mở được. Bản thân các ngươi không có bản lĩnh thì sao so được với Dương đại sư? Thật vô liêm sỉ. Bố, để họ cút đi. Loại người này ở nhà Tô chúng ta chỉ làm bẩn nhà chúng ta mà thôi. Không được vô lễ. Đây là cách ta dạy còn cách tiếp đãi với khách sao? Hai người họ là khách mời của bố. Tô Minh Hiên sợ đến run rẩy. Còn muốn nói gì nữa? Bị ánh mắt lạnh lùng của bố nhìn. Dương đại sư, ông ấy sẽ không bị Dương đại sư chỉ nói hai lời mà bị say thành trong chóng. Phải làm cho hắn tin tưởng mẹ Phật không làm loạn nữa. Phải nghĩ ra thứ gì đó có thể khiến ông ấy tâm phục khẩu phục. Kiểm tra một người, đừng nghe những gì người đó nói. Nó phụ thuộc vào những gì anh ấy đã làm. Kể từ khi giám đốc Tô lên tiếng. Vậy tôi sẽ thử. Sư phụ Dương nuốt nước bọt, nở nụ cười khó khăn đi vào Phật đường. Những người khác theo sau hắn. Dương đại sư đứng trước bàn, mồ hôi lạnh trên trán. Phía sau là ánh mắt bị ép buộc. Hắn hơi run đưa tay ra nắm lấy tấm vải đỏ. Trước tiên hãy thử nhẹ nhàng kéo. Vải đỏ trượt xuống một chút. Đế dây của mẹ Phật bị rò rỉ ra ngoài. Chờ một chút. Không thấy gì xảy ra. Lúc này mới yên tâm kéo vải đỏ. Vải đỏ từ từ trượt xuống. Phật mẫu sắp lộ ra chân dung. Khoảnh khắc này trái tim của mọi người đều nhấc lên. Ngay cả mắt cũng không dám chớp. Vải đỏ rơi hoàn toàn. Một mùi hương kỳ lạ tỏa ra. Chân dung mẹ Phật hiện ra trước mắt mọi người. Mọi người ngẩng đầu lên nhìn mẹ Phật. Trong mắt đều là màu sắc không thể tin được. Lúc đó tất cả đều đóng băng.
Mẹ Phật thật đẹp. Lục Phi có chút ngơ người, trong lòng một hồi hoảng hốt. Thấy trước hình tượng mẹ Phật không có vấn đề gì cả. Từ mi thiện mẫu, vẻ đẹp. Đẹp quá, đẹp quá. Những người khác đều cảm thán. Đặc biệt là Lưu Phú Quý, nước miếng sắp chảy ra rồi. Lục Phi tim đập thình thịch. Tượng Phật sao có thể đẹp như vậy? Trong sự mê hoặc, Lục Phi cảm thấy đầu óc mình loạng choạng. Không tự chủ được bị Phật mẫu kia hấp dẫn, đôi mắt của mẹ Phật dường như có thể thu hồn. Lục Phi vắn răng cắn đứt đầu lưỡi của mình. Mùi vị ngọt ngào tràn ngập miệng. Dưới sự kích thích của đau đớn, hình ảnh trước mắt Lục Phi đột nhiên thay đổi. Vậy mẹ Phật hướng nào còn có cái gì đẹp để nói đến? Khuấy miệng có răng nanh thò ra. Xấu xí. Rõ ràng là một con quỷ, thật mê hồn, chiêu này không có gì lạ. Nhiều thứ tà vật có khả năng mê hoặc con người. Chỉ là mê thần thuật của Phật mẫu này đặc biệt lợi hại mà thôi. Có thể cùng lúc mê hoặc nhiều người như vậy. Mà Lục Phi sở dĩ cắn đứt đầu lưỡi là bởi vì đầu lưỡi viết tên gọi là Chân Dương Kiếm, Thế Nhân Dương Kinh, có thể trừ tà. Mắt hắn không còn bị mê hoặc nữa, não tỉnh lại. Đại sư cái quái gì chứ căn bản không có đe ép Phật mẫu. Diễn thôi. Người này va chạm với Phật ngu si, bất kính với mẹ Phật. Đáng chết. Dương đại sư hét lên. Bước đầu tiên hướng tới, tiếp theo là Lưu Phú Quý, quản gia Trương, Tô Minh Hiên, mấy người này vây quanh tôi. Biểu hiện điên rồ, chỉ có Tô Lập Quốc ở bên cạnh, giữ đầu đấu tranh. Đánh chết hắn, đánh chết hắn. Lục Phi cũng không lùi lại. Hét lên một tiếng, giơ tay lên tặng cho Dương đại sư một cái tát rõ đau. Lại tát vào mặt Tô Minh Hiên. Lộ Phi liền đánh hai người này mấy cái tát. Lòng bàn tay đều đau nhức mới dừng lại. Lùi vào sau nhổ một ngụm máu lươi. Đột nhiên mọi người đều tỉnh lại. Mặt tôi đau quá. Ai đánh tôi? Tô Minh Hiên và Dương đại sư che mặt sưng đỏ. Nhớ lại cảnh vừa rồi, Tô Minh Hiên lập tức nổi giận. Mày dám đánh tao, mày thật là lớn mật. Cậu Tô, ngươi hiểu lầm rồi, vớ vẩn. Lão Trương gọi bảo đa đến đánh chết hắn cho ta. Các người xem cho kỹ. Phật Mu Si trông như thế nào? Mọi người sửng sốt, nhìn lại Phật Mu Si. Đột nhiên sắc mặt thay đổi, sao lại biến thành như thế này? Biểu tượng người đẹp vừa rồi đâu? Đây mới là bộ mặt thật của Phật mẫu. Mấy người vừa bị hắn mê hoặc rồi. Làm sao có thể như vậy? Nói vậy đi. Rõ ràng Phật mẫu không bị áp chế. Dương đại sư, ông đang lừa dối giám đốc Tô. Tô Lập Quốc sắc mặt tối sầm lại, như một con sư tử sắp nổi giận. Dương đại sư lập tức mặt không có màu máu. Ta nào dám lừa gạt ông ấy. Vừa rồi tôi thật sự áp chế được mẹ Phật rồi. Chính nó ấy nói với tôi rằng nó đã thua. Tô công tử có thể làm chứng. Cho hắn một vạn lá gan, hắn cũng không dám lừa gạt Tô ra. Hắn thật sự cho rằng mình đã áp chế được Phật mẫu. Tô công tử, mau nói một lời đi. Hắn nhờ giúp đỡ nhìn về phía Tô Minh Hiên. Bản thân Tô Minh Hiên cũng là một mớ hỗn độn, bị tà vật mê rồi, mắt còn không biết. Biết hay không, người suy giết cả Tô ra. Chỉ cần Tô ra đi thờ phụng nó, hắn có thể tiếp tục ngũ tạng khí của người. Chờ đến khi 5 cơ quan đều đầy đủ, Tô ra vô phương cứu chữa. Cái gì, cậu Lục? 5 cơ quan này có nghĩa là gì, giám đốc Tô? Bệnh của gia đình ông nằm phía trong nội tạng, tim, gan, phổi, còn thiếu một cổ thận để kích thích 5 cơ quan nội tạng, đúng không? Từ xưa đến nay, không thiếu những trường hợp quái vật giả vờ là thần linh nói dối. Một số là để lừa đảo hương hỏa cúng dường giúp tu hành. Một số là để hút tinh chất của con người. Mỗi 7 ngày, nó thể hút khí của 5 cơ quan nội tạng của một người một lần. Và 5 cơ quan nội tạng của nó có thể hóa thân thành người. Đến lúc đó hóa thành người nhà Tô. Chim bồ câu chiếm tổ. Toàn bộ Tô gia đều trở thành dinh dưỡng của hắn. Lục Phi nói xong, toàn bộ Phật đường một hồi yên tĩnh. Một bức tượng nhỏ có thể nuốt chửng cả gia tộc. Cậu Lục, rốt cuộc nó là thứ quái quỷ gì, nên đối phó như thế nào?